Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Năm ngoái Diễm có chia sẻ công thức vịt quay Hồng Kông và nhận được rất là nhiều yêu thích. Năm nay Diễm chia sẻ thêm một công thức vịt quay nữa mà Diễm nghĩ là rất là phù hợp cho dịp lễ cuối năm này. Cách làm thì cũng đơn giản mà vịt quay xong thiệt là thơm, da giòn tan, thấm gia vị đậm đà lắm. Đó là món vịt quay tiêu có nguồn gốc từ Macau. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm vịt quay tiêu này với Diễm nha. Với công thức vịt quay này thì mình cần một con vịt có trọng lượng từ 1,8 kg cho tới 2,5 kg. Thì ở đây Diễm có con vịt này là 2,4 kg. Thì Diễm thấy vịt lớn thì cái da nó nhiều mỡ. Khi mà mình quay thì da nó sẽ giòn tan ngon hơn là vịt nhỏ. Ở đây Diễm có một con vịt 1,8 kg và Diễm sẽ quay 2 con luôn để mình so sánh. Vịt này là vịt đông đá nha. Vì vậy Diễm sẽ để cho tan đá hoàn toàn. Khi mà tan đá hết rồi thì mình mới mở cái túi này ra. Như vậy cũng giúp cho giữ cho vịt được tươi ngon hơn. Lưu ý là khi mà mình dỡ vịt ra rồi thì mình rửa liền và mình rửa bằng nước mát nha. Mình không chà, không dùng gừng, giấm hay là rượu chà da gì hết. Tại vì da mà bị trầy thì khi mà mình quay thì cái chỗ da đó nó sẽ không có giòn và lên màu được. Vịt này nó không có cái cổ mà nó có phần da cổ này. Vì vậy chút nữa mình sẽ ghim lại. Mua vịt mần sẵn và đông đá như vậy thì hên xui lắm. Như con vịt này nè, cái chỗ da này họ cắt rất là nhiều. Vì vậy lúc mà mình mai lại hơi khó nhưng mà cũng được. Hoặc là da nó sẽ bị trầy. Diễm làm 2 con vịt thì con nào cũng bị trầy hết. Vì vậy nó không có được đẹp nhưng mà vẫn ngon. Bây giờ mình pha cái muối ướp vịt nha. Đầu tiên mình có 6 gram muối. Tiếp theo mình có 20 gram đường, 10 gram bột ngọt. Nếu mà mình không ăn bột ngọt thì mình bỏ qua, nhưng mà có bột ngọt thì sẽ ngon hơn, đậm đà hơn. Diễm có ở đây là 2 gram bột sa cương. Bột sa cương thì Diễm dùng cái hiệu này nè. Bột sa cương này thì mình có thể mua trên net hoặc là mình vô trong tiệm tàu là có. Nếu mà không có thì mình có thể thay bằng ngũ vị hương, nhưng mà có bột sa cương thì sẽ thơm ngon hơn rất là nhiều, ra cái mùi đặc trưng của vịt quay. Tiếp theo mình có 1 gram bột ngũ vị hương. Bột ngũ vị hương thì Diễm dùng hiệu này nha. Và vịt quay tiêu thì không thể nào thiếu tiêu được. Và tiêu chính là tiêu đen. Mình cần 6 gram ha. Và tiêu nguyên hạt như vậy. Sau đó mình mới cho vào trong cái cối hoặc cái chày mình giã ra. Như vậy mới thơm. Chứ mình đừng có nên mua cái tiêu mà họ đã xay sẵn rồi thì không có thơm bằng đâu. Đó, mình giã tiêu nhuyễn như vậy là được. Đừng có nhuyễn quá ha. Mình vẫn còn thấy hạt. Và để cho mùi vị thơm hơn nữa và cái vị cay nồng hơn, Diễm có thêm 2 gram bột tiêu xanh. Cái bột tiêu xanh này thì Diễm được em Vân Đỗ gửi cho Diễm dùng thử và Diễm thấy rất là ngon. Của Việt Nam mình sản xuất luôn nha. Thơm lắm và đóng gói bao bì sạch sẽ. Khi mình dùng xong thì cái túi mình gài lại rất là dễ dàng. Thương hiệu này còn có thêm những cái loại bột khác như bột tắc, bột ớt rất là thơm, bột sả nữa. Mình có thể tìm hiểu thêm ha. Nguyên liệu cuối cùng cho muối ướp vịt này là lá thơm. Ở Việt Nam còn gọi là lá nguyệt quế đó. Mình cần 3 cái nha. Và lá thơm này bây giờ mình sẽ bóp ra cho nó nhỏ chút. Như vậy lá nó cũng dễ đều với lại những cái nguyên liệu khác hơn. Đó, Diễm bẻ, Diễm bóp nhỏ như vậy. Rồi mình cho chung vào những cái nguyên liệu còn lại luôn ha. Mình trộn lên cho thật là đều nha. Lúc này mình nghe cái mùi thơm lắm, đặc biệt là mùi tiêu đó. Rồi vịt đã rửa sạch và để ráo rồi thì mình cho hết cái hỗn hợp muối ướp này vào. Con vịt 2,4 kg nó hơi bự, vì vậy Diễm không có cầm nó lên được. Chứ con vịt 2,8 kg thì mình cứ cầm cái phần bụng lên, mình đổ hết cái gia vị vào. Rồi mình đeo bao tay vào và mình chà thiệt là đều bên trong ha. Hai bên cạnh đùi nè, phần ức nè, phần lưng. Chà nhiều cho nó tan hết, như vậy thì cái gia vị nó thấm. Sau đó mình sẽ để cái phần ức vịt nằm bên dưới. Và phần da cổ này bây giờ mình sẽ ghim lại để cho vịt kín thì khi mà mình nướng con vịt nó sẽ phồng lên tự nhiên mà mình không cần phải bơm hơi vào. Đó, mình xếp làm sao cho thiệt là gọn và kín ha. Rồi mình có thể dùng cái que tre xiên thịt hoặc là Diễm có sẵn cái que này thì Diễm ghim luôn. Mình ghim kín, sau đó mình sẽ giấu cái kim vào trong cái phần lưng của vịt luôn. Đó, làm sao cho nó kín lại là được ha. Nếu mà phần da dư nó nhiều quá thì mình có thể cắt bỏ bớt. Rồi mình ghim thẳng cái kim này vào trong luôn.
Mình để ở đây nha, cho vịt nghỉ từ 30 cho tới 60 phút. Để cho nó thấm đậm đà thì mình có thể để nghỉ 60 phút. Trong thời gian này thì mình đi pha cái tương. Đầu tiên thì Diễm có một cái viên chao nhỏ như vậy. Diễm cân được 8 gram và là chao đỏ nha. Mình không dùng chao trắng ha. Chao trắng sẽ ra cái mùi rất là lạ. Tiếp theo Diễm có 20 gram tương đen, còn gọi là tương hồi sinh đó, giống như tương ăn phở. Tiếp theo mình có 10 gram dầu hào, 20 gram tương chua hàu. Tương chua hàu nè, hồi sinh và dầu hào Diễm đều dùng hiệu của Lee Kum Kee nha. Nếu mà mình không tìm được tương chua hàu này, mình có thể thay bằng cái số xá xíu của Lee Kum Kee. Nhưng mà lúc đó mình nên giảm lại chút xíu đường ha. Tại vì tương chua hàu cái vị nó mặn hơn, nó không ngọt như là tương xá xíu. Mình sẽ đánh ra cho chao nó hòa đều vào trong những cái nguyên liệu khác. Mình có thêm ở đây là 1 gram mè đã rang vàng. Và mè này mình sẽ cho vào trong cái cối và mình nghiền cho nó nhuyễn ra. Không cần nhiều, nhưng mà có mè như vậy làm cho cái tương của vịt rất là thơm. Mình thấy nhuyễn như vậy là được. Và cuối cùng mình có 1 muỗng cà phê rượu trắng nha. Diễm dùng rượu này là rượu sake, mình dùng rượu nấu ăn cũng được luôn. Rồi mình khuấy cho đều ha, hỗn hợp sẽ sệt như vậy. Nếu mà mình thích con vịt có nước nhiều thì mình có thể thêm vào 1 muỗng canh nước, nhưng mà Diễm thấy cái lượng này thì ra cái lượng nước vịt đó nó đậm đà và cũng nhiều lắm. Mình cho hết tương vào trong bụng vịt nha. Do lúc này mình đã ghim kim rồi đó, vì vậy mình đừng có thọc tay vào dễ bị kim đâm Diễm dùng cái cây quýt bột đó, rồi Diễm cứ đẩy tương vô như vậy. Và mình trải đều bên trong con vịt, ở trên cái ức nè, ở bên dưới sống lưng luôn. Làm vịt quay này thì Diễm thấy mất thời gian là mình chờ đợi cho vịt khô thôi, chứ thật ra những cái giai đoạn này mình làm rất là nhanh. Rồi sau đó mình sẽ mai cái bụng vịt lại nha. Mình có thể dùng chỉ nấu ăn, hoặc là mình có cái cây kim này thì mình ghim. Mình ghim đều làm sao cho nó khít lại là được. Nếu mà cái phần da vịt nó bị rách nhiều quá đó thì mình cứ ghim đi, rồi mình thấy chỗ nào hở mình sẽ dùng cái tăm tre đó, mình ghim lại chỗ đó cũng được luôn. Sau ghim xong thì Diễm ấn cái mũi kim nằm bên trong vịt luôn như vậy. Con vịt này là 1,8 kg và cái phần da bụng nó không có bị cắt bỏ bớt nhiều, trong khi cái con vịt mà 2,4 kg nó to hơn và cái phần da ở dưới bụng bị cắt bỏ nhiều. Vì vậy lúc mà Diễm ghim lại nó sẽ bị hở chút như vậy. Diễm lấy thêm cái que tre đó, Diễm ghim lại chỗ này. Như vậy thì lúc mà mình treo lên nó không có bị chảy cái tương vịt ra ngoài. Và mình nhớ là mình cắt bỏ cái cánh vịt, mình chỉ chừa lại khúc trên thôi. Khi mà nhồi vào bụng vịt nếu mà mình thích, mình có thể cho thêm nấm mèo và hoa kim châm vào vẫn được nha. Nấm mèo và hoa kim châm mình ngâm cho mềm, sau đó mình rửa lại cho sạch rồi mình nhét vào trong bụng vịt. Diễm có 2 cái móc này nè, thì Diễm móc sâu vào trong cái cánh để khi mà mình treo lên hoặc là mình cầm để mình xối nước thì nó dễ hơn. Còn nếu không có thì mình cứ cột dây thôi. Sau khi mình đã cho tương vào trong bụng vịt, mai cái bụng lại rồi thì mình mang mình đi xối nước sôi liền, rồi mình phết giấm mình treo lên ha. Mình nấu sẵn một cái ấm nước sôi nha, 1 lít, và nước sôi sùng sục thì mình chế lên cái da vịt như vậy. Mình thấy da vịt đó nó se, nó săn lại. Chế từ phần cổ cho tới phần ức, phần lưng luôn. Con vịt này 2,4 kg đó, vì vậy lúc Diễm cầm Diễm thấy cũng hơi nặng Con vịt 1,8 kg thì mình làm thấy nhẹ hơn, nhưng mà vịt càng to, mỡ nhiều thì Diễm thấy quay ngon hơn rất là nhiều. Sau khi dội nước xong thì mình lấy giấm vịt đó, mình thoa đều lên nha. Cách làm giấm vịt này thì Diễm có chia sẻ trong video vịt quay Hồng Kông rồi. Mình có thể xem lại ở video đó. Làm rất là đơn giản, nhưng mà cái hỗn hợp giấm này sẽ giúp cho da vịt lên màu tự nhiên rất là đẹp, đồng thời giòn nữa. Công thức là 40 gram mạch nha, 60 gram giấm trắng, 5 gram giấm đỏ và 2 gram muối nở. Như mình thấy ở đây, da vịt nó bị trầy như vậy. Chút nữa nướng xong mình sẽ thấy cái da nó sẽ không có được lên màu đều đẹp. Lưu ý là mình thoa thiệt là đều ha, nhất là ở dưới cái phần đùi đồ đó, với lại phần cánh mình dễ bị quên. Hôm nay Diễm sẽ thử để vịt như vậy luôn mà Diễm không có treo lên, rồi mình thổi quạt trực tiếp để xem khi mà mình nướng xong con vịt nó sẽ như thế nào, nó có ngon không. Còn nếu mà mình có cái đồ treo thì mình cứ treo vịt lên như vậy nha. Mình dùng quạt mình thổi trực tiếp, mình để ngửa mình cũng thổi quạt luôn. Và mình phải thổi quạt 1 ngày cho da vịt nó khô hoàn toàn, khi mình nướng cái da nó mới giòn ngon.
Đó, con vịt này thì Diễm để nó nằm ngửa như vậy luôn, và Diễm dùng cái quạt ở trên trần nhà đó, Diễm thổi xuống. Cái này là 1 ngày nè. Và mình thấy cái da nó phải khô như vậy nha. Thì lúc mà mình nướng á, cái màu nó lên đẹp, đồng thời nó sẽ giòn tan luôn. Nhất là cái da vịt mà nó có nhiều mỡ. Và mình để vịt nằm như vậy thì mình nướng tiện hơn. Mình chỉ cần sang con vịt qua cái dĩa nướng thôi. Bên dưới mình lót cái giấy nhôm thì cái mỡ vịt chảy ra đó, nó ở dưới nhôm, mình dễ rửa cái dĩa nướng hơn. Mình làm nóng cái lò nướng nha. Khi lò nướng nóng đủ thì mình mới cho vịt vào mình nướng. Và Diễm để vịt ở rãnh giữa của lò nè. Tức là con vịt cách cái thanh nhiệt á, 1 gang tay là được. Và đầu tiên á, mình sẽ nướng vịt ở nhiệt độ là 120 độ C, 248 độ F trong 10 phút. Và nhiệt này là nhiệt quạt nha. Lưu ý nhiệt quạt mới đều. Sau 10 phút á, thì Diễm sẽ tăng nhiệt độ lên 180 độ C, 356 độ F. Và mình vẫn giữ nhiệt quạt ha. Mình sẽ nướng ở nhiệt độ này trong thời gian từ 40 cho tới 50 phút. Nếu con vịt 1,8 kg mình nướng chừng 35-40 phút là được. Còn vịt 2,4 kg, 2,5 kg thì mình nướng 50 phút. Đây là con vịt 2,4 kg và Diễm không có treo. Vì vậy lúc mà nướng xong á, Diễm thấy ngay giữa này, do mình để nó nằm ngửa, nó không có được khô ráo, nó không có lên màu đẹp và nó giòn như là cái phần bên ngoài. Vì vậy Diễm thấy nếu mà mình có điều kiện mình nên treo vịt lên thì mình nướng con vịt nó sẽ đẹp hơn. Còn đây là con vịt 1,8 kg ốm hơn rất là nhiều và Diễm treo lên. Thì mình thấy cái da mà bị trầy thì nó sẽ chảy mỡ như vậy. Và phần da đỏ đỏ ở trên ngực có chút xíu mình xem nướng xong nó không có lên màu được và nó rất là mềm. Con vịt 1,8 kg này thì Diễm nướng 40 phút thôi. Nếu mà lò nướng mình không có bật quạt thì mình bật là 200 độ C và mình trở vịt, như vậy vịt nó mới vàng đều. Đó, như mình thấy ở đây, cái phần đùi á, nó bị rách da, vì vậy khi mình nướng nó căng quá thì nó sẽ nứt. Và phần ngực hồi nãy Diễm nói đó, chỗ mà bị trầy đó thì nó không có lên màu được. Trong khi những phần khác mà da đẹp thì lên màu rất là đẹp và giòn ngon lắm. Lò nướng tại nhà nếu mà mình dùng cái dĩ mình kê lên như vậy và mình có nhiệt quạt thì con vịt nó vẫn chín đều rất là ngon luôn. Và nếu mà mình thích lấy cái nước vịt ra thì mình để vịt nghỉ chừng 10 phút thôi. Rồi mình rút cái kim ở bên dưới ra và mình lấy nước thì nó có nha. Còn nếu mà mình để chừng 1 tiếng, 2 tiếng thì cái nước nó sẽ thấm lại vào trong thịt. Lúc đó mình không có lấy nước ra được. Và cái nước này á, Diễm thấy nó rất là đậm đà rồi. Vì vậy mình cứ lấy ra và mình chấm thịt thôi. Mình không cần phải pha gì thêm nữa. Và cái gia vị này á, nó nghiêng về vị ngọt đậm đà. Diễm nghĩ á, nếu mình là người miền Nam thì mình sẽ rất là thích. Để Diễm cắt thử cái đùi xem chín kỹ chưa ha. Mình nướng đúng là thịt vịt nó sẽ vừa chín tới. Diễm thích như vậy tại vì ăn nó vẫn giữ được cái độ ngọt, đồng thời độ dai, nó không có bị quá mềm hay là bở. Và vịt quay này tùy mình thích ha. Mình có thể ăn chung với cơm nè, có thể ăn chung với lại bánh mì, hay mình kẹp vô trong bánh bao đều ngon. Công thức này á, thì Diễm thấy đậm đà hơn là công thức vịt quay Hồng Kông và nó sẽ cay nhẹ nữa. Vì vậy hấp dẫn hơn. Và cái da khi mà mình lựa nó dày và nó nhiều mỡ thì mình ăn nó giòn tan, ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món vịt quay tiêu này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.